hỏa ngục đời đời và nơi hỏa ngục thì toàn lửa. 그런데 그들에게 3천만 원이 아니고 그냥 와서 이게 전도만 하면 그들이 구원을 받고 천국에 가는데 그 전도를 안 해요. 3천만 원 들어가는 것도 아닌데 전도를 안 해요. Và liệu cho dù chúng ta bỏ ra 600 triệu để điều trị mắc bệnh ung thư để đổi lại mạng sống, chúng ta cũng không hề tiếc, bởi vì mạng sống là quý giá. 2년 사는 것도 아니 한 5년만 살아도 어떻게든지 살라고 하는데 생명을 연장시키고 싶은데 지옥에 들어가서 영원히 꺼지지 않는 곳에서 불구덩이 있어서 영원히 튀어야 되는데 그걸 알면서도 그걸 안 건져주고 그걸 안 건져줘요? 전도만 하면 되는데. Có nghĩa rằng khi mà chúng ta bỏ ra 600 triệu để điều trị bệnh ung thư đó và để muốn kéo dài cái tuổi thọ người ra 2 năm, được 2 năm, 3 năm hoặc 5 năm, nhưng mà khi mà chúng ta không truyền giảm cho gia đình chúng ta, người thân chúng ta, thì những cái người đó phải trở về địa ngục đời đời. 전도하기 위해서 있습니다. Chúng ta sống để chúng ta truyền giảm. 우리가 태어난 것은 하늘나라에 갈 수 있는 길, 그 길을 찾기 위해서 태어났고 그 길을 찾은 사람들은 이제 또 그 길을 가르쳐주기 위해서 이 땅에 있는 겁니다. Và chúng ta sinh ra ở trên thế gian này để chúng ta tìm kiếm cái con đường được trở về thiên đàng, và chúng ta đã tìm kiếm được con đường đó thì chúng ta phải dạy dỗ người khác để người khác cũng có thể tìm kiếm được con đường giống như chúng ta. 자, 그런 목적을 우리가 살아야 되는 목적을 잘 알고 목적이 분명하고 목적을 잘 알고 있는 사람들이 바로 그리스도인들입니다. Và chỉ có những cái người trong Chúa thì mới biết được cái mục đích chính xác và rõ ràng là mục đích sống của chúng ta là gì. 그런 우리에게 하나님이 게으르지 말라고 합니다. Và chính vì thế nên Đức Chúa có nói rằng chớ lười biếng. 사전을 찾아보면 게으름의 정의가 나옵니다. Và ở trong từ điển thì có nói về ý nghĩa của cái từ lười biếng là gì? 게으름의 정의는 자기가 해야 될 일을 잘 알고 있으면서도 그것을 내일로, 다음으로, 나중으로 미루고 있는 상태가 게으름입니다. Và ở trong từ điển thì có giải thích ý nghĩa của cái từ lười biếng này có nghĩa là gì? Có nghĩa là khi mà chúng ta phải làm một cái việc gì đó nhưng mà chúng ta không làm, chúng ta hoãn lại để ngày mai, ngày kia hay để sau này chúng ta làm. 모르는 것은 미련함과 어리석음이라고 되어 있습니다. Và những cái người nào mà biết mà không làm là những người dại dột. 게으름은요, 내가 지금 뭘 해야 된다는 걸 알아요. 알면서도 해야 되는데, 이거 나중에, 내일 해야지. 다음에 할 거야. 하긴 꼭 할 거야. 그러나 다음에 할 거야. Và những cái người lười biếng ở đây là gì? Tình trạng của những cái người lười biếng là gì? Cho dù biết phải làm một cái việc gì đó nhưng mà không làm, để sau này hoãn lại rằng ngày mai, ngày kia hay để sau này mới làm. Đó chính là tình trạng của những người lười biếng. 우리는 살아야 되는 목적이 있다고 그랬죠. Và chúng ta sống ở trên thế gian này, chúng ta có mục đích sống, đúng không ạ? 이 세상에 있는 모든 것들은 다 목적이 있습니다. Và trên thế gian này tất cả mọi thứ đều có mục đích của nó. 우리가 이렇게 쓰고 버리는 휴지, 종이도 쌓아놓으면 누군가가 그걸 가져갑니다. Và ví dụ như cái giấy này chúng ta bỏ đi thì sẽ có một ai nhặt tất cả những cái giấy phế thải để mang về. 나는 필요 없지만 필요 없는 종이지만 이걸 가지고 가는 것은 그것을 다른 용도로 다른 종이로 재생합니다. 다른 종이로 만듭니다. Và tuy rằng chúng ta không cần đến cái giấy này và chúng ta vứt đi, nhưng mà có một ai đó mang về và để tái tạo lại cái giấy này. 우리가 오래 사용해서 나무가 부러진 나무 의자가 있습니다. 나무 의자 부러졌습니다. Và ví dụ như chúng ta có cái ghế bằng gỗ. 그거 버리면은 그것도 누군가가 또 그걸 또 가져갑니다. Nhưng mà khi mà chúng ta có cái ghế bằng gỗ, cái ghế đó hỏng, chúng ta không thích 화목으로 씁니다. 화목. 불 때는 데도 그게 사용됩니다. 이제. Và chúng ta vứt cái ghế đi, nhưng mà sẽ có một ai đó nhặt cái ghế đấy về để tái chế. 우리가 먹고 남는 음식들, 배불러서 못 먹고 남는 음식들, 떡이 떨어지고 하는 음식들을 다 지저분한 음식들을 걷어서 그러니까 모아놓습니다. Và ví dụ như chúng ta ăn thừa thức ăn, chúng ta vứt thức ăn đi và thức ăn bị ôi thiêu, chúng ta có thể vứt đi. 우리는 버리는 음식 찌꺼기, 그것도 누군가한테 필요합니다. 그것도 짐승의 먹이가 됩니다. 개도 주고, 돼지도 먹고, 닭도 먹고, 누군가의 음식 되는 겁니다. 우리 버리지만. Và ví dụ như cái đồ ăn của chúng ta không ăn nữa, chúng ta không dùng đến nữa và chúng ta bỏ đi, thì những cái đồ ăn thừa đó thì dành cho những con động vật như lợn hay là chó, mèo. 심지어 짐승과 사람의 배설물조차도 거름으로 씁니다. 소똥, 닭똥, 돼지똥 쓰나? 소똥, 닭똥, 개똥, 사람똥, 이 전부 다 거름으로 씁니다. 거름. Và ví dụ như phân của con chó, phân con lợn hay là phân của động vật hay là phân của con người, các bạn biết là dùng để làm gì không ạ? 농사짓죠? Anh Bình cũng là nông dân đúng không ạ? Phân của những cái con đó thì 그 짐승의 똥들 그런 것도 농사 쓰지 거름으로 쓰죠? Nông dân thì có thể sử dụng những cái đó để làm phân bón cho cây không ạ?
쓰죠. 네. 예. 그 심지어 배설물조차도 쓰는 용도가 있어요. 용도가. Và cho dù những cái đó thì con người nghĩ là không phải là quan trọng nhưng mà thực sự quan trọng. 그런데 이 세상에 아무 쓸데없는 것이 하나 있다고 성경에 되어 있습니다. 하나님께서 쓸데없는 것이 있다고 했어요. Và trong Kinh Thánh thì đương trường có nói rằng có một thứ mà không thể sử dụng được. 뭐가 쓸데없을까요? Các bạn biết là cái gì mà không thể sử dụng được? 마태복음 5장을 보겠습니다. Chúng ta sẽ mở sách Matthew 5장 đoạn 5. 마태복음 5장. Matthew đoạn 5. 마태복음 5장 13절. Chúng ta sẽ nhìn sách Matthew đoạn 5 trang 5 ạ. Anh Bình trang 5. 같이 읽겠습니다. Trang 5 đoạn 5 câu 13. 같이 읽겠습니다. Chúng ta sẽ cùng đọc ạ. Các con là muối của đất, nếu muối mất mặn thì làm thế nào cho nó lại mặn được? Muối ấy sẽ trở nên vô dụng, phải ném đi và bị người ta chà đạp dưới chân. 너희는 세상의 소금이라 하는데 이 너희는 바로 구원받은 사람들을 얘기합니다. 예수님의 제자들에게 하시는 말씀입니다. Và ở đây Đức Chúa Giêsu có dạy dỗ môn đồ của mình rằng chúng ta là những người nhận được sự dỗ trong Chúa, là chúng ta chính là muối của đất. 여러분 우리를 하나님께서 너희는 세상의 소금입니다. 세상의 소금. Và chúng ta đó chính là muối của thế gian. 자, 저와 여러분들은 하나님께서 너희는 세상의 소금, 세상을 위해서 너희들은 소금 역할을 해줍니다. 소금이라 했습니다. Và lời của Chúa ở đây thì có nói rằng chúng ta chính là muối của thế gian và làm thế nào để muối được tan ra thế gian. 너희는 소금인데 chúng ta 소금이 만약에 그 맛을 내지 않는다면은 무슨 의미가 있냐? 소금이 무슨 맛을 내지 못한다면 소금이 뭔 필요가 있느냐? 이건 땅에도 거름에도 아무짝에도 못 사. 이게 똥보다도 못한 거예요. 똥은 거름을 해도 쓰잖아. Và ở đây lời Chúa có nói rằng chúng ta chính là muối của thế gian, nhưng mà muối mất mặn thì có tác dụng gì? Kể cả mất cho cây thì cây cũng không thể sống được. Nhưng mà phân, mục sư muốn nói rằng muối mà mất cho cây thì nó không thể sống được, nhưng mà phân thì nó có thể nuôi dưỡng được cây. 소금. 너희는 세상의 소금이다. 여러분들은 저와 여러분들은 소금이라고 Tất 했어요. cả chúng ta là muối của đất. 근데 소금이 맛을 잃으면 소금은 무슨 맛이 있을까요? Nếu như mà muối thì là có vị gì ạ? 무슨 맛? Có vị gì ạ? 짠 맛입니다. 그런데요, 정말 세상에 소금이 제일 맛있는 것 같아요. Và nhưng mà muối thì có vị mặn, nhưng mà trên thế gian này ngon nhất vẫn là muối. 여러분들 소금이 없으면 음식 못 먹습니다. Nếu như mà đồ ăn, thức ăn mà không có muối thì không thể ăn được. Các bạn công nhận điều đó. 간이 안 됐다고 생각해 보세요. 간. Các bạn hãy thử suy nghĩ gan. 아니. vị. 여러분들 아무리 좋은 재료로 음식을 해도요. 소금이 없으면 음식 못 먹을 겁니다. Và ví dụ như thức ăn cho dù có tốt đến như thế nào chăng nữa nhưng mà không có muối thì các bạn không thể ăn được. 솔직히 국수나 뭐 이런 것들 이렇게 해서 그냥 건져서 그냥 먹어보세요. 문분만 있어요. Các bạn hãy thử, ví dụ các bạn nấu canh, các bạn thử ăn canh mà không có muối các bạn có ăn được không ạ? 야채 삶아갖고 그냥 한번 먹어보세요. 무슨 맛이 있어요? Các bạn giống như các bạn nấu rau các bạn nếu không có muối các bạn có ăn được không ạ? 물론 뭐 죽지 않으려면 먹어야 되겠지만은 그러나 맛이 없어요. 맛이. Cho dù thức ăn có như thế nào chăng nữa mà không có muối thì không ngon. 바다에서 고기를 잡았습니다. 생선 잡았는데 굽든지 뭐 하여튼 구워서 그냥 먹어보세요. 싱거우면 못 먹습니다. Và ví dụ như các bạn mà cá ở ngoài biển ấy, các bạn bắt về và các bạn nướng lên, nếu như không có muối các bạn có ăn được không? Rất là nhạt. 아무것도 넣지 않고 해갖고서 아무 맛이 없어서 에이 뭐 싱겁다 못 먹겠다 그러는데 거기다 소금을 넣으면은요 맛이 확 살아납니다. Và ví dụ như thức ăn có ngon đến như thế nào chăng nữa nhưng mà nếu như không có muối vào các bạn không thể ăn được. Nhưng mà thức ăn cho dù có như thế nào mà cho muối vào các bạn cũng cảm thấy ngon. 그렇죠. 소금을 넣으면 맛이 그 각종 맛이 없다가도 소금을 넣으면 각종 맛들이 다 확 살아납니다. Và ví dụ như thức ăn đang không ngon nhưng các bạn chỉ cần cho muối vào thôi là thức ăn đã trở nên ngon rồi. 안 그래? 나는 음식을 많이 안 해봤지만 이론적으로는 아는데. Không có một cái món nào mà không sử dụng đến 소금 muối. 없으면 못 먹습니다. Không có muối thì không thể ăn được. 오죽하면 욥기에 보면 달걀의 흰자위가 소금 없이 먹겠느냐? 그런 말씀도 성경에 있어요. Và trong Kinh Thánh 달걀 흰자위.
흰자이가 소금 없이 먹겠느냐? Và trong Kinh Thánh thì có nói rằng nếu như không có muối, thức ăn không có muối chúng ta có thể ăn được không? 그래서 사람들이 소금이 맛이 있다고는 안 그래요. Và cũng giống như vậy, nếu như mà muối mất mặn thì chúng ta sẽ 아, 이 고등어 맛있다 그러는데 고등어 맛있다 그러지 소금 맛있다. 고등어에 소금 안 넣어보세요. 어떻게 먹어요? Và nếu như mà con mực nó mà không có muối, nó không được muối không mặn thì chúng ta có thể ăn được không thể ăn được. 사실 하나님께서 이 세상을 보실 때 그리스도인들이 소금입니다. Và chính vì thế nên đương trường có nói rằng chúng ta là những người nhận được sự cứu rỗi trong Chúa, chúng ta cũng giống như muối của thế gian. 만일에 이 세상에 그리스도인들이 하나님의 사랑을 깨닫고 복음을 전하는 사람들이 없다. 하나님은 세상 세상 아무 말 없을 겁니다. Và lời của Chúa ở đây thì có nói rằng nếu như mà muối mất mặn thì không có ích gì, cũng giống như nếu như mà trên thế gian này không có những người nhận được sự cứu rỗi trong Chúa, không có những người nhận ra tình yêu thương của Đức Chúa Trời thì vô ích. 자, 세상 소금은 맛을 냅니다. 맛있습니다. 소금이 얼마나 맛있는지 몰라요. 소금이 진짜 맛있는 거예요. Và các bạn biết là cái vị muối nó ngon đến như thế nào. 모든 음식에서 소금 안 들어갔다고 생각해보세요. 무슨 맛이 있을까? Bất cứ món ăn nào cũng phải dùng đến muối, có muối thì mới ngon. 어머니 자 어떻게 생각하세요? Cô Hồng thì suy nghĩ như nào? 못 먹죠? 소금 없으면 못 먹습니다. Nếu như mà thức ăn mà không có muối thì không thể ăn được. 근데 소금을 넣으면요 음식이 그 음식의 독특한 고유의 맛들을 다 내는 게 소금입니다. 소금 하나만 넣는데 희한하게 고유의 독특한 맛들을 다 내요. Và thức ăn nếu như không có muối thì không thể ăn được, nhưng mà thức ăn nào mà có muối thì tất cả đều ngon. 자, 저와 여러분들은 세상의 맛을 내는 소금들입니다. Và ở đây thì có nói rằng nếu như mà muối mất vị, ở trên thế gian này muối mất vị thì sẽ như thế nào? 근데 소금이 맛을 낼 수 있는 방법이 뭘까요? Và có cái phương pháp làm thế nào để cho muối không mất vị? 녹아야 돼요. 없어져야 돼요. Đó chính là muối phải tan ra. Muối phải tan ra thì nó không thể mất vị được. 소금이 많이 녹지 않는다면 자기 스스로 내가 소금이라면 내 존재 자체가 사라져야 돼요. 내가 없어져야 돼. 소금이라는 결정체, 알맹이가 없어져야 돼. 그래야지 맛이 나오는 거예요. 없어져야지. Và ở đây thì có nói rằng làm thế nào để chúng ta giữ được cái vị muối không mất vị, đó chính là chúng ta phải làm thế nào để cho muối nó tan ra, chúng ta không thể giữ nguyên cái muối đó. 여러분들 음식을 했는데 소금을 넣었는데 소금이 안 녹았어요. 그냥 소금이 알갱이처럼 그냥 있으면은 딴 데 옆에는 다 싱겁고 그거 먹으면 학자. 그 소금 덩어리가 있으면 사람들이 녹아야 되는 거예요. 녹지 않으면 소금이 맛이 없어요. Cũng giống như nếu như là chúng ta nấu thức ăn mà chúng ta cho muối vào nhưng mà muối nó không tan ra, đó chính là cái vị muối mất vị. Nếu như mà nó chỉ tan một chút thôi, ở một chỗ thì mặn, ở một chỗ thì nhạt thì lúc đó sẽ như nào? 이 녹는 것이 바로 희생입니다. Ở đây tan ra có nghĩa là sự hy sinh ở trong Chúa. 이것을 자기 부인이라고 합니다. 아니 my wife가 아니라 그래서 성경에 보면 누구든지 나를 따라오려거든 자기를 부인하고 그랬잖아요. 날마다 자기 십자가를 지고 나를 줄 거다. 자기를 부인해라. 내가 없어져야 돼. 내 존재가 사라져야 돼요. Và ở trong Kinh Thánh thì có nói rằng cái sự tồn tại của chúng ta ở trên thế gian là gì, để chúng ta phải ở trong Kinh Thánh và nói chúng ta là muối để chúng ta phải tan ra và nói đến sự hy sinh của chúng ta. 내가 갖고 있는 생각과 계획과 모든 계획과 생각이 있습니다. 이것이 없어지지 않으면 맛을 낼 수 없는 거예요. 내가 없어져야 돼요. 내가. Và ví dụ như chúng ta không có suy nghĩ, chúng ta không có kế hoạch thì coi như cái muối của chúng ta không có vị. 내가 있는 한, 내 계획을 갖고 있고, 내 생각을 갖고 있고, 내 이상을 갖고, 내 꿈과 내가 있는 한, 우리는 소금의 맛을 낼 수 없을 겁니다. Và nếu như mà chúng ta mà cũng mang theo giấc mơ, chúng ta mang theo dự định, chúng ta mang theo kế hoạch, nhưng mà muối của chúng ta không được tan ra thì coi như là vị muối cũng mất mặn. 소금은 맛을 내야 됩니다. Muối thì có vị rất là ngon. 맛을 내지 않는다면은 소금은 밭에도 거름에도 쓸데없어 내요. 사람들에게 밟힐 수가 있습니다. 밟히는 Và 거예요. nếu như mà muối mà không có vị mặn ý, cho dù có vứt ra thì chỉ bị người ta giày đạp lên thôi, bởi vì không có ích. 그리고 소금은 썩는 것을 방지해 줍니다. 예방합니다. 부패를 방지합니다. Và muối phải được tan ra. 그래서 이렇게 소금을 많이 뿌려두면은 썩지 않습니다. Và ví dụ như chúng ta mà rải nhiều muối vào cái gì đó thì không 그렇죠. thể thối, đúng không ạ? 우리는 소금이기 때문에 우리는 세상의 죄 가운데 있어도 죄에 물들지 않고 죄와 타협하지 않습니다. Cũng giống như thế gian này rất là nhiều tội lỗi nhưng mà 우리는 썩지 않습니다. thế gian này có rất là nhiều tội lỗi nhưng mà chúng ta là những người trong Chúa, chúng ta không hề bị thối rữa. 우리가 만일에 내 스스로가 희생과 헌신, 뭔가 내가 없어지지 않고 내가 어떤 그 부패를 방지하는 그런 역할을 못한다면은 이 소금은
소금은 아무런 쓸데없고 사람들에게 발에 밟힌다고 했습니다. 발에 밟히는 거예요. Cũng giống như chúng ta là những người nhận được sự cứu rỗi trong Chúa, nhưng mà chúng ta không có sự hy sinh, muối của chúng ta không được tan ra thì chỉ bị những thì không có tác dụng gì, muối đó không tác dụng gì, lúc đó chúng ta chỉ bị những cái người thế gian dày đạp thôi chúng ta. 그래서 사도 바울은 바로 이것처럼 사도 바울은 자기 자신을 부인한 사람입니다. 나는 없다, 난 죽었다 그런 사람입니다. Và sứ đồ Phaolô thì có nói rằng là cho dù tôi không còn ở trên thế gian này nữa, 나는 죽었다. cho dù tôi phải chết, 나는 죽었다. cho dù tôi phải chết. 보세요. Các bạn nhìn mẹ. 이렇게 안 하면 내가 소금의 역할을 할 수 없는 거예요. 내가 죽어야 돼요. Và ở đây thì ý mục sư nói là gì? Nếu như chúng ta là muối trên thế gian này nhưng mà chúng ta mất đi vị mặn, chúng ta mất đi vị mặn thì chẳng khác gì là chúng ta đã chết. 소금이 맛을 잃으면 죽지 않으면 자기 스스로가 그냥 녹아버리지 않고 스스로가 존재하고 있다면 소금은 절대로 맛을 낼 수 없어요. Cũng giống như khi mà chúng ta mang muối ở trong người nhưng mà cái muối trong chúng ta không được tan ra thì không khác gì cái chúng ta muối không có vị mặn, không khác gì chúng ta là người chết. 이 복음 전하는 일을 위해서 전도하는 일을 위해서는 내가 죽어야 됩니다. 내가 희생돼야 돼요. 내가 헌신하고 내가 사라져야 돼요. Và để phục vụ cho cái việc truyền giảng chúng ta phải hy sinh, đầu tiên là chúng ta phải hy sinh, chúng ta phải dâng hiến chính cái thân mình để truyền giảng福âm của Chúa. 사도 바울이 그래서 사도 바울이 사도행전 24장에 보기 전에 갈라디아서를 먼저 보겠습니다. Ta sẽ mở sách Galatia. 갈라디아서 2장 20절. Trang 226, sách Galatia trang 226 gần cuối ạ. 우리가 이제 성경 암송 이거 많이 합니다. 성경 암송 꼭 많이 하세요. 성경 암송하세요. Chúng ta sẽ phải đọc rất là nhiều câu trong Kinh Thánh. Sách Galatia đoạn 2 trang 226. 로마서 12장 11절도 암송하시고요. Lúc trước thì chúng ta đã đọc trong sách Roma đoạn 12 câu 11. 사도행전 20장 24절도 암송하세요. Chúng ta sẽ đọc sách Giăng. 사도행전 20장 24절. 갈라디아? 갈라디아서 2장 먼저 보겠습니다. Chúng ta hãy mở sách Galatia đoạn 2 trang 226. 갈라디아 2장 20절도 이거 암송해야 됩니다. 굉장히 좋은 겁니다. 갈라디아 2장 20절. 이것도요, 암송 꼭 하셔야 됩니다. Ở trong sách Galatia đoạn 2 câu 20. 20절. 갈라디아서 2장 20절. 같이 한번 읽겠습니다. Ta sẽ cùng đọc đoạn 2 câu 20 ạ. Tôi đã bị đóng đinh và thập tự giá với mà tôi sống, không phải sống là tôi nữa, nhưng Đấng Christ sống trong tôi. Hiện nay tôi sống trong thể xác, tức là tôi sống trong đức tin của Đức Trời là Đấng đã yêu tôi và phó chính định ngài của tôi. 바울 사도는 이렇게 살았기 때문에 누구든지 자기를 부인할 수 있었습니다. Và ở đây chính là cái lời của sứ đồ Phaolô chia sẻ rằng mình sẽ phải sống cuộc sống như thế nào. 여러분들 십자가에서 죽었습니다. Nếu như mà chúng ta bị đóng đinh thập tự giá chúng ta sẽ phải chết. 예수님이 십자가에서 못 박히실 때 여러분들도 죽었잖아요. Nhưng mà thay vì chúng ta phải chết thì Chúa Giêsu phải chịu đóng đinh trên thập tự giá vì chúng ta. 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔나니. 여러분들 바울이 그때 왜 십자가에 못 박혔어요? 바울은 왜 안 박혔어요? 안 죽었습니다. Và ở đây nói rằng sứ đồ Phaolô có nói rằng tôi đã bị đóng đinh vào thập tự giá. 무엇이 죽었을까요? 근데? Ở đây thì nói cái gì đã chết ạ? 갈라디아서 5장입니다. Chúng ta hãy mở sách Galatia đoạn 5. 갈라디아서 5장 24절. Đóng đinh trên chúng ta bị đóng đinh trên thập tự giá và cái gì đã chết ạ? Galatia đoạn 5. 5장 24절. Câu 24. 같이 읽겠습니다. Chúng ta sẽ cùng đọc ạ. Vậy những người thuộc về Đấng Christ Giêsu đã đóng đinh xác thịt cùng với các đam mê và dục vọng mình trên thập tự giá rồi. 뭐가 죽었을까요? Cái gì của chúng ta đã chết rồi ạ? 사도 바울은 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔다. Và sứ đồ Phaolô có nói rằng tôi cũng đã bị đóng đinh trên thập tự giá cùng với Chúa Giêsu. 십자가에 못 박은 것은 바로 그의 정과 욕심, 이 세상 욕심적인 겁니다. Và cái gì của tôi bị đóng đinh trên thập tự giá đó chính là dục vọng của thế gian đã bị đóng đinh trên thập tự giá. 정, 인정, 이것도 못 박아야 돼요. Và điều này đã được công nhận bởi vì dục vọng của thế gian đã bị đóng đinh. 예수님은 사랑의 화신입니다. 예수님은 사랑 덩어리십니다. Và chúng ta nhận ra tình yêu thương của Đức Chúa Trời. 그러나 착각하지 마시고 예수님은 인정이라고 눈꼽만큼도 없으십니다. Và cái điều này đã được Chúa Giêsu công nhận. 잘못하면 우리는 사랑과 인정을 혼동할 수 있습니다. 사랑과 인정을
잘 구별할 수 없습니다. 사랑을 인정을 사랑이라고 생각할 수 있습니다. Các bạn hãy thử suy nghĩ rằng cái tình yêu như thế nào là cái tình yêu được công nhận, chúng ta phải biết phân biệt điều đó. 여러분들 인정은 신앙생활의 큰 적입니다. Và cái điều gì khiến Đức Chúa Trời người công nhận đó chính là cái đời sống đức tin của chúng ta phải được trưởng thành. 그래서 갈라디아서 1장 10절에 지난주에 제가 읽은 것 같은데 내가 사람들을 좋게 하려 하나님을 기쁘시게 하려. Và ở trong sách Galati này có nói rằng không phải là cái điều này đến từ chúng ta mà đến từ Đức Chúa Trời. 사람들에게 기쁨을 구하냐? 내가 사람들에게 기쁨을 구하는 것이었다면 난 그리스도의 사람이 아니야. Không phải là Đức Chúa Trời ngài đến tìm kiếm chúng ta để đem lại chúng ta niềm vui, không phải như vậy. 그 사람을 기쁘게 하는 것이 인정입니다. Mà là Đức Chúa Trời ngài đến để chúng ta công nhận rằng Đức Chúa Trời mang cho chúng ta niềm vui. 예수님께서는 이렇게도 말씀하셨습니다. Và đây chính là lời của Chúa. 아비나 어미를 나보다 더 사랑하는 자는 합당치 않고 아비나 어미를 나보다 더 사랑하는 자는 합당치 않고 아들이나 딸을 나보다 더 사랑하는 자는 합당치 않다. Ở đây thì có nói rằng ánh sáng và bóng tối có hòa hợp được với nhau hay không? 그거는 그래서 있잖아요. 그 말을 잘못 오해하면 큰일 납니다. Nếu như mà chúng ta không biết ra cái điều đó thì là cái tội rất là lớn. 그 실화가 있습니다. 그 실화 진짜 있었던 일입니다. Đây có một tình 어떤 자매님이 미용실을 합니다. 미용실. ví dụ như có một cha nên này làm nghề 근데 참 신앙생활 너무 잘하셔요. và đời sống đức tin thì rất là tốt. 미용실에 오는 사람들은 100% 전도합니다. 거의 다 전도합니다. Và những ai mà đến tiệm cắt tóc của cô thì cô đều truyền giảng cho người đó. 근데 이분이 워낙 신앙생활을 잘하시는데 남편은 구원을 못 받았어요 그때까지. Tuy rằng đời sống đức tin của cô rất là tốt nhưng mà chồng của cô vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi. 근데 어느 날 수요일 날 교회를 갔습니다 아내가. Và vào một ngày thứ tư thì cô có đến nhóm. 교회를 갔는데 남편이 집에 들어오니까 아내가 없는 거예요. Và khi mà chồng đi làm về thứ tư thì buổi tối chồng đi làm về nhưng mà không thấy vợ đâu. 그래서 이제 교회를 가서 남편이 구원받지 않은 사람에서 화가 나서 그냥 성경을 확 집어 던졌습니다. 집에 있던 성경을 집어 던졌어요. Và bởi vì khi mà buổi tối chồng trở về nhà thì không nhìn thấy vợ đâu, bởi chồng là người chưa nhận được sự cứu rỗi nên rất là nổi cáu nên là đã ném quyển kinh thánh của vợ. 펴졌겠죠 이렇게? Và đã ném quyển kinh thánh của vợ. 실직 때다가 도대체 저놈의 성경이 뭐가 있어서 저희 우리 집사람이 그렇게 맨날 교회만 가면서 이렇게 성경 펴진 데를 이렇게 봤습니다. Và trước khi ném thì ông cũng mở kinh thánh ra và xem rằng kinh thánh là cái gì mà suốt ngày đi đến nhà thờ để đọc kinh thánh. 그런데 공교롭게도 그 성경에 뭐라고 누가복음 14장에 있는 내용인데요. 아비나 어미를 나보다 더 사랑하는 자는 이게 합당치 않고 아들이나 딸을 나보다 더 사랑하는 자도 합당치 않다. 그런 말씀이 있었던 거예요. 누가복음 14장. Ở trong sách Luca, chúng ta mở sách Luca. Và ông đã tìm đến cái câu trong sách Luca. 25절, 26절. 14장. Đoạn 14. Sách Luca đoạn 14 trang 91. 누가복음 14장 25절, 26절. Câu 25 và câu 26 ạ. 25절, 26절. 두 절 같이 읽겠습니다. Chúng ta sẽ cùng đọc. 네. 누가 14장 25절 26절. 네. Có đoàn rất đông đi cùng với Chúa Giêsu, ngài quay lại phán với họ: nếu ai đến theo ta mà không ghét cha mẹ, vợ con, anh em, chị em mình vì chính sống của mình thì không thể làm môn đồ cha. 근데 이것은 사랑하지 엄마 아버지 부모를 사랑하지 말고 자식을 사랑하지 말라는 뜻이 아닙니다. Và ở đây nói rằng nếu ai theo ta mà không ghét cha mẹ mình, anh em mình. 여기를 보면 미워하라고 돼 있죠. 미워하지 않으면 그랬잖아요. Ý nghĩa không phải là ghét như vậy. 미워하라는 뜻이 아니고 이분이 성경을 몰라서 그래요. Và bởi vì nếu như mà ai mà không hiểu về kinh thánh, nhưng nếu như mà đọc cái câu này thì nhận ra rằng ghen ghét nói đến sự ghen 마태복음 ghét. 10장을 다시 보겠습니다. 요 말씀을 봤어야 되는데 하필 그 말씀을 봤을까? Và cái người đó đã đọc đến Luca và đọc tiếp đến 마태복음 10장. Matthew đoạn 10. Matthew đoạn 10. 하나님께서 그 말씀을 보게 해주셨어요. 근데 이 말씀을 보게 했으면 괜찮았을 텐데 마태복음 10장 37절입니다. Chúng ta sẽ mở sách Matthew đoạn 10 câu 37. 37절 같이 읽겠습니다. Chúng ta sẽ cùng đọc: ai yêu cha hoặc mẹ hơn ta thì không xứng đáng với ta, ai yêu con trai hoặc con gái hơn ta cũng không xứng đáng với ta.
더라고 했죠, 더. Ở đây nói về hơn. 그러니까 사랑하지 말라는 뜻이 아니죠. 부모님도 사랑하고 자식도 사랑해야 됩니다. 다 사랑해라. Ở đây nói ai yêu cha hoặc mẹ hơn ta thì không xứng đáng với ta. 그런데 그들보다 나를 더 사랑해야 된다. 더. Ở đây nói về hơn. 왜 예수님께서 이런 말씀을 하셨을까요? Tại sao Đức Chúa Giêsu lại nói lời này như thế này ạ? 이 세상에 어떤 사람도 다른 누구보다 나를 더 사랑하라라고 말할 수 있는 사람은 그럴 자격이 없습니다. 자격이 없어요. Và Chúa Giêsu thì không có đủ tư cách nói rằng là ngươi nếu như mà yêu ai hơn ta thì không thể đến với ta. Chúa Giêsu không thể 근데 이 nói được. 말씀은 예수님은 하실 수 있습니다. Mà Chúa Giêsu nói về chính Chúa Giêsu. 왜? Tại sao vậy? 예수님은 자신의 생명보다도 우리를 더 사랑했어요. Mà Chúa Giêsu nói về chính Chúa Giêsu đó chính là hy sinh chính cái mạng sống của mình. 예수님 자신보다도 우리를 더 사랑해서 예수님은 우리 위해서 십자가에서 죽기까지 주셨습니다. Và Chúa Giêsu nói về chính Chúa Giêsu rằng Chúa Giêsu yêu thương chúng ta hơn bản thân mình và hy sinh chính mạng sống của mình để chết vì chúng ta. 그렇기 때문에 예수님은 우리에게 누구보다도 나를 더 사랑하라고 이야기할 자격이 있습니다. 자격이 있어요. Và đây là Chúa Giêsu nói về Chúa Giêsu rằng Chúa Giêsu yêu chúng ta hơn chính bản thân Chúa Giêsu. 부모님 감사하고 고마운 분입니다. Chúng ta phải cảm ơn bố mẹ 나를 của 낳아주고 chúng ta. 길러주고 가르쳐주고 나 모든 것을 제공해 주셨습니다. Chúng ta phải cảm ơn bố mẹ chúng ta bởi bố mẹ chúng ta là người sinh ra chúng ta và dạy dỗ chúng ta và cho chúng ta tất cả mọi thứ. 그러나 예수님은 나에게 생명을 주신 분이고 내 죄를 없애기 위해서 그분은 나를 위해서 대신 십자가에서 죽어주신 분입니다. Và Chúa Giêsu cũng vậy, bởi vì yêu thương chúng ta nên vì tội lỗi chúng ta nên Ngài phải chịu chết trên thập tự giá. 여러분들 부모님이 나를 위해서 십자가에서 죽어주셔도 부모님은 내 죄를 한 개도 못 없애줍니다. Và không có một người bố, người mẹ nào vì yêu thương chúng ta nên là chịu chết thay trên thập tự giá vì chúng ta. 부모님이 나를 그렇게 사랑해도 나를 천국에 못 보냅니다. Và nếu như mà cho dù mà bố mẹ chúng ta có yêu thương chúng ta như thế nào cũng không thể cho chúng ta con đường lên thiên đàng được. 예수님만이 이 말씀을 하실 수 있어요. Chỉ có một mình Chúa Giêsu là người mà làm được cái điều này, và chính vì Chúa Giêsu làm được điều này nên Chúa Giêsu 그 mới nói điều này. 남편이 그 누가복음 14장을 보고서 화가 난 겁니다. Và khi mà người chồng nó đọc đến Luca đoạn 14 thì cảm thấy rất là nổi cáu. 그래서요 이렇게 페인트 있습니다. 페인트 씩 그리는 페인트. Và người chồng nó đã đánh dấu, lấy bút để đánh dấu. 벽에다가 예수는 가정 파괴범이다 이렇게 써놨습니다. 페인트로 크게. 예수는 가정을 파괴한 사람이다. 파괴, 무너뜨린 사람. 가정을 무너뜨렸다, 무너지게 했다, 파괴, 깨뜨렸다. 가정을 깨뜨렸다. Và người đó đã, khi đọc cái câu đấy và đã đánh dấu rằng Chúa Giêsu là người đã phá vỡ gia đình. 그 예수님은 몰라서 그러는 거예요. Bởi vì không hề biết đến Chúa Giêsu. 왜 그 말을 했나 모르겠어요. Bởi vì người đó không hề biết đến Chúa Giêsu nên là đã. 자, 어쨌든 우리는 주님이 나를 위해서 죽으셨잖아요. Và Chúa Giêsu vì chúng ta nên là đã phải chịu chết. 우리도 주님을 위해서 죽어야 됩니다. Và Chúa Giêsu vì chúng ta nên là đã chết. 아니, 죽었습니다. Đã chết. 사도 바울이 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔다고 했잖아요. Và sứ đồ Phaolô thì có nói rằng chính sứ đồ Phaolô cũng đã chịu chết trên thập tự giá. 그리스도 예수의 사람들은 정과 욕심을 십자가에 못 박았다 그랬습니다. 박을 거가 아니라 박았습니다. 이미 박았어요. Và chúng ta là những người nhận được sự dỗ trong Chúa và chính chúng ta, những dục vọng của chúng ta cũng bị đóng đinh trên thập tự giá rồi. 갈라디아서 6장을 다시 보겠습니다. Chúng ta sẽ mở lại sách Galati đoạn 6. Galati đoạn 6. 갈라디아서 6장 14절. Đoạn 6 câu 4. Trang 231 ạ. 14절 같이 읽겠습니다. Chúng ta sẽ cùng mở đoạn 6 câu 14 trang 231, chúng ta sẽ cùng đọc ạ. Còn với tôi chẳng khoe khoang về điều gì ngoài thập tự giá của Chúa chúng ta là Đức Chúa Giêsu Christ. Nhờ thập tự giá ấy, thế gian đối với tôi đã bị đóng đinh và tôi đối với thế gian cũng vậy. 사도 바울은 내가 십자가 외에는 결코 자랑할 것이 없다. Và sứ đồ Phaolô thì có nói rằng chúng tôi cũng đã bị đóng đinh trên thập tự giá. 그리스도로 말미암아 세상이 나를 대하여 십자가에 못 박히고 내가 또한 세상을 대하여 그러다. 나는 십자가에 죽었다 그 뜻이에요. 나 십자가에 내 모든 것을 죽었다. Và ông thì có nói rằng tôi cũng đã bị đóng đinh trên thập tự giá, mọi dục vọng của tôi đã bị đóng đinh trên thập tự giá. 그래서 바울은 내가 죽었다. 나는
내가 죽었기 때문에 이제 나는 이 세상에서 죽는 것은 아무 의미가 없다. 나는 벌써 죽었다. Và sứ đồ Phaolô thì có nói rằng bởi vì tôi cũng đã bị đóng đinh trên thập tự giá và tôi đã chết nên là tôi còn sống ở trên thế gian này không có ý nghĩa là gì nữa. 그래서 사도 바울은 이미 난 죽은 사람이다. Nhưng mà sứ đồ Phaolô nói rằng cái sự chết của tôi có ý nghĩa. 그래서 이런 말씀을 할 수 있었던 겁니다. 사도행전 20장 24절. Chúng ta sẽ mở sách Công vụ các sứ đồ. 사도행전 20장 24절. Chúng ta sẽ mở Công vụ các sứ đồ đoạn 20. 23절, 24절, 23절, 24절. 사도행전 20장 23절, 24절. Chúng ta sẽ mở sách Công vụ các sứ đồ đoạn 20 câu 23 và 24 ạ. 자, 23절 같이 읽겠습니다. 23, Chúng ta sẽ cùng đọc câu 23 và 24 ạ. Ngoại trừ Đức Thánh Linh đã báo trước cho tôi rằng trong mỗi thành xiềng xích và hoạn nạn đang chờ đợi tôi, nhưng tôi chẳng kể sự sống mình là quý, miễn sao hoàn tất cuộc đua và chức vụ tôi nhận lãnh nơi Chúa là Đức Chúa Giêsu để công bố tin lành về ân điển của Đức Trời. 하나님께서 사도 바울을 복음을 전하는 사도를 세우시고 복음을 전하러 보내셨습니다. Và sứ đồ Phaolô là người mà đi truyền giảng phong của Đức Trời và sứ đồ Phaolô ở đây đã hoàn tất cái cuộc đua của mình trong Chúa. 그리고 성령께서 가르쳐 주셨습니다. 가는 곳마다 결박과 환란이 너를 기다리고 있을 거다. Và ở đây thì có nói rằng Đức Thánh Linh đã báo trước cho tôi rằng trong mỗi thành xiềng xích và hoạn nạn 가는 곳마다 네가 고난을 받을 것이다. rằng tôi sẽ phải chịu hoạn nạn 너를 trong Chúa. 환영해 주는 사람 없다. Và nhưng tôi chẳng kể sự sống mình là quý. 그래도 24절에 그래도 나는 주 예수께 받은 사명 곧 하나님의 은혜의 복음 증거하는 일을 마치려 하면 나의 생명을 조금도 귀한 것을 여기지 아니하노라. Nhưng mà ở trong câu 24 thì có nói miễn sao hoàn tất cuộc đua và chức vụ tôi đã nhận lãnh nơi Chúa là Đức Chúa Giêsu để công bố tin lành ân điển của Đức Trời. 바울 사도도 걸어간 게 아니라 달려갔죠. Và sứ đồ Phaolô là cái người mà muốn hoàn tất cuộc đua ở trong Chúa. 바울 사도는 왜 이렇게 살 수 있었냐면 나는 이미 죽었기 때문에. Tại sao sứ đồ Phaolô sống như thế này? Bởi vì ông nói rằng là ông đã chết. 바울은 먼저 죽었어요. 벌써 죽었습니다. 그냥. Và sứ đồ Phaolô nói rằng tôi đã chết rồi. 지금 바울이 살아있는 것은 하나님이 그 일을 위해서 필요한 하나님께서 바울에게 그 일을 하라고 조금 더 생명을 주는 것이 원래 바울은 십자가에서 죽었습니다. Vốn lẽ thì cái dục vọng cũng như là đời sống của sứ đồ Phaolô đã bị đóng đinh trên thập tự giá và chết rồi, nhưng mà cái hình ảnh mà hình ảnh Phaolô sống ở thời đó để giao giảng phúc âm của Đức Trời. 여러분들 복음을 전하는데 매가 무섭습니까? 매. 누가 때리는 매가 무섭습니까? Và khi mà chúng ta truyền giảng phúc âm của Đức Trời, nếu như mà ai tát chúng ta cảm thấy sợ hãi. 부모님이 화내는 게 무섭습니까? Khi mà bố mẹ chúng ta quát mắng chúng ta, đổ cáo chúng ta có sợ hãi không khi chúng ta truyền giảng? 얼굴에 침을 뱉는 게 무섭습니까? Và nếu như mà ai đó nhổ nước bọt vào mặt chúng ta có sợ hãi không? 여러분들은 죽은 자입니다. Chúng ta 그리스도와 십자가에서 함께 죽었습니다. bởi vì đời sống dục vọng của chúng ta đã bị đóng đinh chịu chết trên thập tự giá. 여러분 죽은 시체를 갖다 놓고 뺨을 때리면 시체가 아파할까요? 움직일까요? Liệu như ví dụ như người chết và một ai đó tát thì có di chuyển không? 죽은 시체에다가 침을 뱉으면 기분 나쁘다고 화낼까요? Và ví dụ như xác chết ở đây nhưng mà nếu một ai đó nhổ nước bọt vào mặt liệu có tỉnh dậy không? 죽은 자는 감정이 없습니다. Những người chết thì không có cảm nhận. 그래야지만 전도할 수 있는 거예요. Và chỉ có như vậy thôi thì chúng ta mới có thể truyền giảng được, coi như chúng ta đã chết. 자기 성질 내가면서 자기 감정 기분 나쁘다고 해가면서 난 기분 나쁘니까 못하겠다. 난 화가 나니까 못하겠다. 그런 마음 가지면 결코 전도할 수 없습니다. Nếu như mà ai đó làm gì chúng ta và chúng ta cảm nhận rằng cảm nhận được rằng nó đang nổi cáu với chúng ta hay là cảm nhận một điều gì đó không tốt thì chúng ta không bao giờ truyền giảng được. 우리 그리스도인이 그런 마음을 누가 두렵고 창피하고 기분 나쁘고 내 감정이 상해서 내가 전도 못하겠다라고 한다면 소금이 맛을 잃은 겁니다. Và nếu như chúng ta là những người trong Chúa và chúng ta cảm nhận được những cái điều gì xấu đến với chúng ta, có cảm thấy xấu hổ, chúng ta cảm thấy cái điều gì đó coi như chúng ta là muối ở trong Chúa và chúng ta mất vị. 소금은 소금인데 녹지 않은 소금입니다. Và chúng ta là muối trong Chúa nhưng mà chúng ta không hề tan. 맛을 내지 못하는 소금입니다. Và chúng ta là muối mất vị. 그렇다면 그 소금은 땅에도 걸음에도 쓸데없어 사람들에게 밟히는 겁니다. 사람들에게 조롱거리가 아닙니다. 사람들에게. Và muối thì đã mất vị mặn rồi, chỉ khi mà ném ra thì chỉ bị người khác lẫn nhặt lên.
자, 그래서 우리는 복음을 전하기 위해서는 먼저 자기 자신, 내 자신이 감정도, 욕심도, 그리고 두려움도 이런 거 없어야 됩니다. Điều đầu tiên khi mà chúng ta đi ra truyền giảng thì chúng ta không cần phải cảm nhận về cái dục vọng của chúng ta, không cần cảm nhận về cái sự xấu hổ hay gì của chúng ta cả. 자, 어쨌든 우리는 이제 전도, 구원받지 못하는 사람들을 전도하기 위해서 세상에 삽니다. Và mục đích chúng ta sống ở trên thế gian này để truyền giảng. 그런데 그거를 전도하기 위해서 산다라고 하면서 전도해야지, 부모님 전도하고 형제도 전도하고 전도해야지 그러면서도 지금은 아니야, 다음에 나중에 할 거야, 하긴 꼭 해, 하긴 꼭 해. 그런데 지금 아니고 나중에 할 거야. 이 생각은 자기도 모르는 사이에, 스스로 느끼지 못하는 사이에 게으름이라는 병에 걸려 있는 겁니다. Và chúng ta là những người nhận được sự cứu rỗi trong Chúa, và mục đích chúng ta sống ở trên thế gian này để truyền giảng. Nhưng mà chúng ta có gia đình, người thân, anh chị em của chúng ta, là chúng ta không truyền giảng cho gia đình của chúng ta, suy nghĩ rằng để lần sau này chúng ta truyền giảng. Đó chính là cái triệu chứng mắc bệnh lười của chúng ta. 무슨 병이든지 증세가 있습니다. Và 병의 tất cả 증세. các bệnh, tất cả mọi bệnh đều có. 자, 이런 증세가 나타났습니다. Tất cả bệnh đều có triệu chứng của nó. Ví dụ như tôi hắt xì hơi. Ví dụ như tôi hắt xì hơi và ho, tất cả đều có triệu chứng. Ví dụ như sốt. 무슨 병에 걸렸을까요? Ví dụ như ho, sốt và hắt xì hơi, đó là triệu chứng của bệnh gì ạ? 무슨 병입니까? Cảm. 그러니까 이제 감기라는 증세가 있잖아요. 증세. Và cảm cũng có triệu chứng của nó, đúng không ạ? 화장실을 막 합니다. 내가 화장실 가면은 무슨 증세예요? Và ví dụ như cứ đi nhà vệ sinh suốt như vậy là triệu chứng của bệnh gì ạ? 배탈이라고 그러잖아요. Tiêu chảy. 배탈이 났습니다. 그것처럼 증세라는 게 있죠? Đó chính là triệu chứng của bệnh tiêu chảy, đúng không ạ? 게으름의 증세가 어떤 증세라고요? Các bạn biết triệu chứng của bệnh lười là gì không ạ? 게으름의 증세. Triệu chứng của bệnh lười 나중에. đó chính là sau này, 다음에. lần sau. 이게 게으름의 증세예요. Đó chính là triệu chứng của bệnh lười đấy ạ. 우리가 만약에 이런 생각을 하고 있다면, 지금 우리가 이런 생각을 가지고 있다면 여러분들은 게으름이라는 병에 걸려 있는 겁니다. Ví dụ như trong đầu các bạn suy nghĩ, các bạn mang theo một cái điều gì đó nhưng mà các bạn không làm, các bạn để rằng để lần sau hay sau này sẽ làm, đó chính là triệu chứng của bệnh lười. 나는 건강하다. 나는 지금까지 병원에 가서 입원해 본 적도 없고, 난 주사를 맞아본 적도 없고, 약도 먹어본 적이 없어. 나는 참 건강해. 나는 건강해. 이렇게 건강에 자신 있는 사람이 있었습니다. Và ví dụ như có một ai đó có một sức khỏe rất là tốt và nghĩ rằng mình không phải uống thuốc, mình không phải là tiêm, không bị tiêm, và rất là tự hào về sức khỏe của mình. 그런데 어느 날 우연히 병원에 가서 건강 검진을 했습니다. 건강 Nhưng mà 검진. rồi một ngày thì tự nhiên ông đi đến bệnh viện và kiểm tra sức khỏe. 이 건강 검진이라는 것은 아파서 가는 게 아니에요. 그건 검진은 내가 무슨 병이 있나 없나를 알아보는 거예요. 아파서 고치러 가는 게 아니고 검사하러 가는 거예요. 검사. Và hôm đó là ông đi đến bệnh viện là không phải để ông để kiểm tra bệnh tật của mình, không phải như vậy, mà để ông kiểm tra sức khỏe của mình như thế nào. 나는 건강하다고 생각했는데 병원에서 위암 말기라고 나왔어요. Nhưng mà khi đến bệnh viện kiểm tra sức khỏe của mình phát hiện ra mình mắc bệnh ung thư 당신 3개월뿐이 못 삽니다. và nói rằng ông chỉ sống được 3 tháng nữa thôi. 말 같은 소리 하시오. 내가 위암 말기라니. 나는 건강해요. 나는 지금까지 밥 먹고서 내가 소화제 한번 먹어보지 않았어요. 난 모래를 먹어도 나는 소화시킬 수 있어요. 내가 얼마나 위가 좋은데 위암 말기예요. Và bệnh viện thì chuẩn đoán ông mắc bệnh ung thư dạ dày và ông nói rằng nói dối bởi vì ông ăn uống vẫn bình thường và tiêu hóa rất là tốt. Tại sao ông mắc bệnh ung thư và ông không tin? 나는 아닐 겁니다. Và nói rằng mình không phải như vậy. 그래서 이제 다른 병원에 가서 또 검사했습니다. 다른 병원. Và lại tiếp tục đi đến bệnh viện khác. 거기서 위암 말기입니다. Và tiếp tục bệnh viện đó lại nói ông mắc bệnh ung thư dạ dày. 자, 이제 그렇게 확실하게 되면은 Và 이제 sau khi biết 3개월이 못 살면 죽습니다. chính xác rằng mình mắc bệnh dạ dày như vậy thì chỉ còn sống được thêm 3 tháng nữa. 그런 일이 있을 수 있죠. Và có việc đấy xảy ra, đúng không ạ? 내가 위암 말기라니. 내가 이런 병에 걸렸다니. 난 몰랐는데. Tuy rằng là cho dù mình có mắc bệnh ung thư dạ dày nhưng mà mình không hề biết. 여러분도 마찬가지입니다. Cũng giống như các bạn. 나는 일요일 날 안 빠져봤습니다. 한 번도. Ví dụ như các bạn không hề bỏ nhóm 나는 chủ 수요일 nhật. 날 말씀도 잘 듣습니다. Và các bạn thường xuyên đến nghe lời Chúa. 교회에서 주어진 봉사도 잘하고 있습니다. Và trong hội thánh các bạn phục vụ rất là tốt. 나는 이런 것처럼 나는 나름대로 신앙생활을 잘한다고 생각하고 Và các 있습니다. bạn suy nghĩ rằng mình làm như thế này thì đời sống 난 나름대로 열심히 tốt rồi. 합니다. Và mình cũng cố gắng nỗ lực.
그러니까 아 나는 신앙생활을 참 나는 그래도 누가 뭐라 해도 나는 신앙생활을 잘 하고 있다라고 생각할 수 있습니다. Và các bạn như vậy nên là suy nghĩ rằng mình so với người khác thì đời sống đức tin của mình quá tốt rồi. 그런데 여러분들 마음속에 전도를 하긴 하는데 나중에 다음에 한다라고 하면은 여러분들은 이미 치명적인 병에 걸려 있는 거예요. Và nếu như mà các bạn cho dù không bỏ nhóm chủ nhật hay thứ tư, các bạn đến thường xuyên đến lắng nghe lời Chúa, nhưng mà bên trong tấm lòng của các bạn không muốn truyền giảng, các bạn đang mắc một cái triệu chứng của bệnh lười như vậy thì cũng vô ích. 마귀는 그렇게 얘기할 겁니다. 속삭입니다. Và ma quỷ nó lừa dối các bạn, nó thì thầm các bạn. 너 전도해야지. 너 부모님도 전도하고 가족들도 다 전도해야지. Và ma quỷ nó thì thầm các bạn rằng ngươi muốn truyền giảng cho gia đình của mình, bố mẹ phải không? 그래 해야 돼. Nhưng mà được đấy. 마귀가 그럴 겁니다. 그래 해야지. 그래 와. 열심히 해라. Và ma quỷ 꼭 전도해야 돼. và ma quỷ nó lừa dối các bạn. 어떻게 너 혼자 천국까지 다 가족까지 다 그렇게 천국 다 가야지. Và nếu như và nó nói với các bạn rằng được đấy, cứ truyền giảng cho gia đình đi, nếu không truyền giảng cho gia đình phải trở về địa ngục. 그런데 Nhưng 잘 생각해봐. 지금은 안 되지. mà bây giờ không được. 좀 나중에 기회를 봐. Sau này nếu như có cơ hội 지금은 안 돼. 어우 지금 성질 불같잖아. bây giờ không được, hãy để sau này. Sau này cũng được. 나중에 해야 돼. 꼭 해. 하긴 하는데 지금은 안 돼. 지금은 하면은 안 돼. Và nó lừa dối các bạn rằng bây giờ không được, sau này chỉ cần truyền giảng một lần thôi chắc chắn nó sẽ được. Sau này. 그게 마귀가 그렇게 우리 생각을 주장할 겁니다. Và ma quỷ nó gieo vào đầu các bạn những cái suy nghĩ như vậy. 왜 그런지 아세요? Các bạn biết lý do tại sao như vậy không? 여러분 나중에 다음에라는 것이 과연 나를 기다릴까요? 내게 그런 시간이 있을까요? Và quả nhiên các bạn lúc nào trong đầu các bạn thì có cái suy nghĩ rằng sau này và để lần sau. 잠언 27장입니다. Chúng ta sẽ mở sách Châm Ngôn. 잠언 27장. 1절. Chúng ta sẽ mở sách Châm Ngôn đoạn 27. 같이 읽겠습니다. 1절. 27장 1절. Chúng ta sẽ mở sách Châm Ngôn đoạn 27 câu số 1 là trang 742. 같이 읽겠습니다. Chúng ta sẽ cùng đọc. Đừng quay qua về ngày mai vì còn chẳng biết ngày mai sẽ xảy ra điều gì. 한절 더 읽겠습니다. 사무엘상 20장입니다. Chúng ta sẽ mở sách Samuel nhất. 사무엘상 20장 Đoạn 20 câu 3, trang 319. Samuel nhất đoạn 20. 사무엘상 20장 3절 câu số 3. 같이 읽겠습니다. Chúng ta sẽ cùng đọc. Nhưng David lại thề nói: cha anh em biết rõ rằng tôi được ơn trước mặt anh em, nên vua tự nghĩ đừng cho Jonathan biết điều này, kẻo nó phải lo buồn chăng như lúc Giê-hô-va hằng sống. Như anh em vẫn sống đây, thật giữa tôi và cái chết chẳng còn cách một bước. 또 누가복음 12장. Chúng ta sẽ mở sách Luca đoạn 12. 누가복음 12장. Chúng ta sẽ mở sách Luca đoạn 12. 16절부터 21절까지. 누가복음 12장 16절에서 21절까지. Chúng ta sẽ mở sách Luca đoạn 12. 위에 읽어보세요. Từ câu 16 đến câu 성부들은 눈을 읽으세요. 16절에서 21절. Từ câu 16 câu 21. Ngài lại kể, em đọc. Ngài lại kể cho họ một ẩn dụ. Ruộng của một người giàu kia rất được mùa. Anh ta thầm nghĩ ta phải làm gì đây, vì không còn đủ chỗ chứa hoa lợi. Anh ta nói ta sẽ làm thế này, ta sẽ phá cho con này và những cái khác lớn hơn, rồi ta sẽ thu trữ thóc lúa và của cải ta vào đó. Ta sẽ nói với linh hồn ta rằng: linh hồn ơi, mày đã được nhiều của cải để dành cho nhiều năm, hãy nghỉ ngơi, ăn uống và vui vẻ. Nhưng Đức Trời phán với anh ta: hỡi kẻ dại, chính đêm nay linh hồn ngươi sẽ bị đòi lại. Vậy của cải ngươi đã dự trữ sẽ thuộc về ai? Ai thu trữ của cải cho mình mà không giàu có nơi Đức Trời thì cũng vậy. 자, 지금 우리가 몇 절을 읽었습니다. Bây giờ là năm bao nhiêu ạ? 잠언 21장 1절에는 너희는 내일을 자랑하지 말라. Và ở trong 하루 동안에 무슨 일이 날지 네가 알 수 없다. và trong sách Châm Ngôn thì có nói rằng ngày mai có như thế nào thì chúng ta không thể biết. 그리고 사무엘상 20장 3절에는
나와 사망의 사이는 몇 걸음이요? 한 걸음. Và ở trong sách Samuel thì có nói rằng sự sống và sự chết chỉ cách nhau một bước. 그리고 누가복음 12장에는 하나님께서 오늘 밤에 내가 내 영혼을 더 찾아가면은 네가 그동안 준비한 것은 물 것이 되겠느냐. Và 오늘 trong 밤에 sách 한 번에 찾아간다 했어요. và trong sách Luca thì Đức Chúa có nói rằng nhưng chính đêm nay ta sẽ cướp lại linh hồn của luôn. 다시 말씀드리면 우리가 다음과 나중이라는 것은 내 것이 아니에요. Và chúng ta hãy thử suy nghĩ lại rằng trong đầu của chúng ta luôn nghĩ rằng là để sau này, để lần sau, nhưng mà ngày mai có như thế nào chúng ta không biết. 여러분 내가 내일 살아있다라고 하는 것을 보장받았습니까? Các bạn có bằng 보장이 chứng, 있습니까? các bạn có bằng chứng rằng ngày mai chúng ta vẫn còn sống không? 누가 보장해 줬어요? Ai cho các bạn bằng chứng ạ? Không có một ai bằng chứng rằng ngày mai chúng ta vẫn còn sống. 비행기가 떨어졌는데요. 비행기가 추락했습니다. Máy bay thì cũng bị rơi và chết. 물론 전원 다 죽었습니다. Và rơi xuống thì tất cả phải chết. 그 죽은 사람들을 이렇게 시신을 이렇게 수습하는 과정에서 어떤 승객의 입에 샌드위치가